Xin chào các bạn, mình là Dương. Còn mình là Hân. Và hiện tại thì Hân và anh Dương đang có mặt tại trung tâm bách hóa Ion để tìm mua một giỏ quà Tết để tặng cho gia đình và bạn bè nhân dịp Tết Kỷ Hợi này đó. Không biết không, Tết cổ truyền cũng là dịp để chúng ta thể hiện được sự biết ơn cũng như lòng trân trọng với ông bà, cha mẹ và những người đã giúp ta trong suốt một năm vừa qua. Thì cái món quà Tết đặc biệt nó cực kỳ quan trọng trong dịp Tết Kỷ Hợi này luôn, bởi vì nó thể hiện được tình cảm của người gửi dành cho người nhận đó. Em còn biết nữa là người Việt Nam mình thường hay tặng nguyên một giỏ quà Tết to luôn chứ không tặng nguyên lẻ tẻ vài món. Bởi vì nguyên một giỏ quà thì rất là nhiều mặt hàng sản phẩm nè, phục vụ rất là nhiều mục đích sử dụng. Mà ông cha ta còn quan niệm là nguyên một giỏ quà Tết to không chỉ là sự may mắn mà nó còn thể hiện cho sự sung túc nè, đủ đầy của gia tộc nữa. Đúng rồi, thế nên hôm nay anh được Hân đến trung tâm bách hóa Ion để ở đây chúng ta có thể tìm được một món hàng cực kỳ hợp lý, bởi vì ở trung tâm bách hóa Ion á thì sẽ có rất nhiều các mặt hàng sản phẩm uy tín và chất lượng. Ngoài ra anh cảm giác là khi đi đến với siêu thị Nhật thì chúng ta sẽ có được cái sự hoàn hảo, bởi vì tất cả các dịch vụ ở đây đều rất là tốt, cũng như là các bạn nhân viên địa chỉ đều rất là thân thiện luôn. Mà anh chưa biết gì nữa không? Đến với Ion thì chúng ta còn được tự tay lựa những món quà để tặng cho người thân nè, còn được hỗ trợ gói quà rất là chỉnh chu và sang trọng, thế là còn được giao hàng tận nơi miễn phí nữa. Mà hiện tại trong cái dịp Tết Nguyên Đán này thì ở Ion có rất nhiều chương trình khuyến mãi, thì càng mua sắm là càng tiết kiệm đó các bạn. Còn bây giờ thì Dương và Hân chúng ta sẽ